bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái, con bướm xinh xinh như thế này để chúng ta có thể là trang trí túi nè, băng đô hoặc là cột tóc, kẹp tóc. Nói chung là chúng ta thích trang trí như thế nào thì chúng ta sẽ trang trí nha. Và mình hướng dẫn rất là chi tiết và cụ thể. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới để video mình có cái lượt tương tác nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và đừng quên tặng Mimi một cái nút đăng ký cũng như là nhấn vào cái chuông bên cạnh để khi nào có video mới thì các bạn sẽ nhận được tin sớm nhất nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha các bạn. Các bạn chuẩn bị lên sợi tự do nha, và chúng ta sẽ phối hai màu. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2mm để cho cái con bướm bướm này nó nhỏ nè. Còn nếu mà các bạn muốn trang trí nó to thì các bạn sẽ tăng cái size kim này lên ha, thành 3 hoặc là 4 đều được nha. Chuẩn bị cho mình thêm kéo cắt len với lại kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 4 mũi móc xích. Và bây giờ chúng ta sẽ móc 3 mũi kép đôi vào vòng tròn này. Các bạn sẽ quấn len 2 vòng lên kim, đâm kim vào vòng tròn, kéo len qua 2 vòng lần thứ nhất, 2 vòng lần thứ hai, 2 vòng lần thứ ba. Rồi kết thúc chúng ta đã được một mũi kép đôi đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ móc thêm 2 mũi kép đôi nữa. Các bạn quấn len 2 vòng rồi đâm kim, thực hiện giống hệt như hồi nãy mình hướng dẫn. Mũi kép đôi thứ ba. Sau khi đã được 3 mũi kép đôi rồi á, thì các bạn sẽ móc lên 4 mũi móc xích và trượt mũi vào trong cái vòng tròn này. Tiếp tục chúng ta làm cái cánh nữa nha. Các bạn sẽ móc lên 4 mũi móc xích và thực hiện 3 mũi kép đôi tương tự vào vòng tròn. Thêm 2 mũi nữa. Mũi cuối cùng. Sau đó các bạn sẽ móc 4 mũi móc xích và trượt mũi vào vòng tròn. Tiếp tục chúng ta sẽ hạ cái size cánh này xuống. Chúng ta móc lên 3 mũi móc xích, móc 2 mũi kép vào vòng tròn. Sau đó chúng ta lại móc 3 mũi móc xích và trượt mũi vào vòng tròn. Tiếp tục các bạn sẽ làm một cái cánh nhỏ tương tự như thế nữa. 1, 2, 3 mũi móc xích, 2 mũi kép. Tiếp tục 3 mũi móc xích, trượt mũi vào vòng tròn. Rồi chúng ta đã hoàn thiện rồi. Các bạn sẽ nắm lấy cái cọng len hồi lúc đầu mình khởi tạo nè, các bạn rút nó lại ha. Sau đó các bạn cắt len đi. Rồi chúng ta sẽ kéo nó lên. Cái cọng này nè, các bạn rút nó thật chặt lại nha. Rồi sau đó các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới á, luồn lên kéo cái cọng này xuống. Rồi chúng ta lại kéo cho nó khít cái lỗ đó một lần nữa. Các bạn sẽ cột lại hai cái cọng này lại với nhau. Rồi chúng ta sẽ tiến hành giấu len. Giấu hai cọng luôn đi các bạn. Rồi sau đó chúng ta sẽ cắt bỏ nó. Canh chỉnh cái phơm lại nha. Đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái màu khác, chừa ra một cái đoạn len cho mình, và chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt. Móc lên 5 mũi móc xích, 3, 4, 5.
Xoay ngược cái đầu móc này lại, đâm kim vào chân móc xích thứ tư. Các bạn thực hiện một mũi dời. Những chân còn lại là những mũi dời. Chúng ta sẽ có 4 mũi dời. Gâu thứ nhất đã hoàn thành, chúng ta sẽ tiến hành làm gâu thứ hai tương tự. 1, 2, 3, 4, 5. Chúng ta cũng sẽ xoay nó lại và móc vào cái phần nhô lên 4 mũi dời. 1, 2, 3, 4. Sau đó các bạn sẽ cắt len, cũng cắt ra một đoạn len cho mình ha. Rồi chúng ta kéo nó lại. Và bây giờ các bạn sẽ lấy kim khâu len á, các bạn sẽ đưa hai cái cọng len này vô kim khâu len nha. Mình đã làm xong rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái kim khâu len á, đâm kim từ ở phía dưới luồn lên cái lỗ trống này. Rồi các bạn sẽ quay cái mặt phải nè của cái gâu lên phía trên. Rồi các bạn sẽ đâm kim trở ngược lên vào khoảng giữa của hai cái cọng này. Đó. Rồi các bạn sẽ kéo nó thật chặt lại ha, để cái form nó đẹp hơn. Sau đó là các bạn sẽ ốm cái gâu này vô nè. Rồi chúng ta sẽ đưa nó qua. Và chúng ta lại đâm kim từ cái lỗ nó và đâm kim ở chính giữa cái chỗ này nữa nè. Rồi các bạn sẽ kéo nó lại. Rồi như vậy là chúng ta đã xong rồi đó. Rồi các bạn sẽ đưa cái này xuống dưới ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim qua cái màu xanh này nè. Rồi luồn qua bên cái màu hồng luôn. Rồi chúng ta sẽ cắt len, canh chỉnh lại cái cọng này và cái phần gâu. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành một con bướm thật là xinh để mà chúng ta trang trí rồi nè các bạn. Các bạn có thể là trang trí túi nè, kẹp tóc hoặc là cột tóc, băng đô hay gì đó, rất là dễ thương ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu bươm bướm này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.